Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị đến với hoạt cảnh chèo Chảy hội làng ta. Biên kịch Mạnh Quỳnh, đạo diễn Quách Sơn. Qua phần thể hiện, Thanh Hải trong vai ông lão, Phương Thảo trong vai cháu, cùng tốt nữ câu lạc bộ hát chèo thể hiện. Linh khí non sông đất trời dạng y dân y, quê hương ngàn thừa đất anh hùng. Tự hào thay mảnh đất quê ta, từng phút đổi thay no ấm đến mọi nhà. Vượng khí linh thiêng ngập tràn thôn xóm, lung linh chiếu tòa đến muôn nơi. Nghiêng mình soi bóng uy, sóng nước quê thôn quê, mộ quốc an dân thôn làng yên ly ấm mi, hào khí non sông tụ hội. Quê hương ta tươi đẹp mi, phơi phơi đi lên đi bao đổi thay, xuân đi dạo rực nay mở hội, nào nức muôn nơi trông rực cờ bay. Chẳng nghi hân nghi hoan nghi xóm nghi làng rộn nghi vang, câu y cười tiếng hát nghi tức khởi trong nghi lòng nghi muốn nghi người về đây dâng. Kính ước mi nguyện muốn nỉ điều nhà nhà bình an, nước mi non mạnh giàu ai bình yên ấm, ghi công ơn đức người đã đắp mi xây. Quê hương hôm nay chúng cháu chào ông bà. Ông chào các cháu. Ông ơi, quê ta hôm nay tưng bừng mở hội, tưởng nhớ công lao các bậc tiền nhân. Chúng cháu muốn biết tỏ tường sự tích. Các cháu ơi, tục đã nghi truyền đi rằng xưa xa xưa các vua hùng ta anh dũng nghi kiên nghi cường, chống giặc ngoài xâm tràn vào bờ cõi đột phá xóm làng sát hại lương dân tiêu điều thôn xóm, thôn xóm hoang nghỉ sơ nghi.
xâm lăng quá ư bảo hung, cho nên trước giặc ý hung ý tàn ta đành rút lui nhập đàn biên giới sơn, thủy đinh thần giữ nước giao ai diệt ý trừ sạch bóng lũ phải ý lang ý. Sơn thủy linh thần cùng các bậc thánh nhân đã ra phò vua giúp nước dẹp yên giặc giữ bảo vệ non sông. Rồi một hôm, rồi thế nào hả ông? Ông nói mau cho cháu hiểu rõ đuôi đầu. Sấm chớp mưa tuôn muôn hào quang, lung linh chiếu tỏa người ung dung thư thái về trời. Tưởng nghi nhớ công lao đức ơn cao dày, giúp nước giúp dân diệt lý trừ láng soi bảo hùng, phù độ muôn dân lo nghi ấm đời vui hạnh như phúc thanh. Các cháu à, trải qua thiên nhiên và những đổi thay của lịch sử, nhưng với sự đồng tâm, hiệp lực của bà con quê hương cùng du khách thập phương, người giàu một bó, người khó có tâm, chung sức dựng xây nơi đây ngày càng to đẹp như hôm nay. Ông ơi, chống hội đã đổ dồn, đám nước đã tưng bừng cất bước. Nào, ông cháu ta xuống thuyền qua sông, cùng hòa vào đám hội. Chèo mở lại ý ra nghi, nước đi sông biết này ai ơi. Bye.
sáng.